Xin chào cả nhà, rất vui được gặp lại mọi người trong phần 3 của chuyến đi Scotland ngày hôm nay. Như đã nói đến trong phần 2, hôm nay mình sẽ đến một nơi rất là đặc biệt, đó là điểm cực nam của Scotland và đến thăm ngọn hải đăng cực kỳ xinh đẹp ở đây, cũng như một cái quán cà phê ở chót vót trên vách đá cao 100 mét so với mực nước biển và đắm mình trong một cái khung cảnh như là chốn thần tiên. Đây là cái quán cà phê nằm trên đỉnh của cái vách đá treo leo mà Pha vừa nhắc đến. Cái quán cà phê này nó rất là nổi tiếng vì đây là một cái quán cà phê duy nhất nằm sát bên ngọn hải đăng. Ngoài ra thì mình sẽ không tìm thấy một cái căn nhà hoặc là một cái quán xá nào cả. Pha đoán là tại vì ở đây thời tiết rất là lạnh và gió rất là mạnh. Cũng đi một cái quãng đường dài thì mới lên được đến đây. Cho nên là mọi du khách đến đây đều ghé chân ở cái quán cà phê này sau hoặc là trước khi tham quan ngọn hải đăng. Thì họ cũng rất là nổi tiếng để khi mà phục vụ những cái món ăn ngon được tự làm. Hôm nay họ lại đóng cửa, thì đây là lần thứ 2 mà Pha và Dan trở lại đây. Lần đầu tiên là vào năm ngoái, thì sau khi tìm hiểu mới biết là họ đóng cửa vào tháng 12 và tháng 1, là những cái tháng rất là lạnh trong mùa đông. Hôm nay thì mới là đầu thu, nhưng mà không hiểu sao họ cũng đóng cửa. Nhưng mà vì cái mong muốn mãnh liệt của Pha là muốn được thử vào quán để nhìn ngắm phong cảnh và thưởng thức những cái đồ ăn thức uống của họ một lần cho biết, nên là hai vợ chồng quyết định sẽ trở lại vào ngày mai. Còn bây giờ mình hãy cùng qua thăm ngọn hải đăng. Đây là những cái thanh kim loại người ta hay ráp ở cổng để ngăn các bạn bốn chân đi vào khu vực này. Thật là trùng hợp vì hôm nay ngọn hải đăng cũng đóng cửa, người ta không có mở cửa để mọi người vào tham quan, nên là Pha với Dan lại có thêm một lý do nữa để quay lại vào ngày hôm sau. Nhưng mà hiện tại thì hai vợ chồng vẫn có thể đi dạo xung quanh. Hôm nay thì mình sẽ dạo ở khu vực phía sau. Đây là cái còi mà đã có từ rất lâu để cảnh báo thuyền bè khi mà họ không có thấy được cái ánh đèn của ngọn hải đăng trong những ngày rất là mù sương hoặc là giông bão. Đằng sau bức tường này đã từng là một khu vườn được chăm sóc bởi 3 người nhân viên làm việc ở đây để canh giữ ngọn hải đăng trong những ngày xưa. Giờ thì mình tiếp tục đi theo chân của người dẫn đường tên Dan. Nghe nói là 3 căn phòng ngày xưa của 3 người nhân viên ngày nay đã được cải tạo thành 3 phòng khách sạn. Cho nên những ai muốn khám phá cảm giác ớn lạnh về đêm ở ngọn hải đăng này thì mình có thể thuê phòng khách sạn này để qua đêm. Nhưng mà chỉ có một vài tháng trong năm, trừ những cái tháng mùa đông. Hôm nay trời đang vào thu nên khá là lạnh. Nhưng mà khi mình ở đây thì mình cảm thấy rất là yên bình và quên luôn cái lạnh đó. Xung quanh là một cái sự pha trộn giữa màu nâu, màu vàng của chớm thu và những cái màu xanh của những ngọn cỏ.
Dan rất là muốn xuống tận cái mỏm đá ở dưới sâu kia, nhưng mà Pha hổng có dám cho đi tại vì thấy rất là nguy hiểm. Sóng thì rất là mạnh, gió thì thổi ào ào, mà không có một cái bậc thang hoặc là một cái hàng rào bảo hộ nào, cho nên là rất là nguy hiểm. Nếu mà có chuyện gì xảy ra thì mình không hề có phương án B. Cũng trễ rồi nên là Pha với Dan quyết định lái xe về để ngày mai quay lại vào sáng sớm. Mấy cái chú bò này nhìn thật là hạnh phúc và thong dong. Có vài chú còn như đang ngắm cảnh, nhìn xa xăm. Đã thấy ngọn hải đăng và quán cà phê từ xa, và thấy cả một chiếc xe khác đang lái chiều ngược lại. Pha với Dan cùng tự hỏi, không biết sẽ phải làm sao đây vì con đường quá hẹp. Nhưng mà ở đây thì mọi người rất là lịch sự. Thì các bạn thấy là khi thấy Pha và Dan đang đi lên thì cái tài xế người của xe tải kia đã chủ động dừng lại để đợi. Vậy là quán cà phê hôm nay mở cửa. Sau bao nhiêu nỗ lực thì hôm nay Pha và Dan đã thành công. Nhưng mà mình sẽ đi thăm ngọn hải đăng trước và rồi quay lại quán cà phê để ăn trưa. Kia rồi,
ngọn hải đăng tuyệt đẹp đã hiện ra trong tầm mắt. Hôm nay, Pha và Dan sẽ mua vé để đi vào bên trong ngọn hải đăng và mình sẽ đi lên trên đỉnh của ngọn hải đăng để nhìn xem cảnh vật xung quanh như thế nào. Hai vợ chồng đang leo lên bậc thang. Có tổng cộng là 115 bậc thang để lên đến trên đỉnh của ngọn hải đăng. Hay vậy mà mệt cũng bở hơi tai. Vậy mà nghe nói hôm nay có một đám cưới được tổ chức ở trên đỉnh của ngọn hải đăng này lúc 12 giờ. Và hình như chỉ có Pha và Dan là hai người khách duy nhất trong buổi sáng nay. Wow, đã đến nơi rồi quý vị và các bạn. Đây là một số hình ảnh của căn phòng ngay bên dưới cái đỉnh của ngọn hải đăng. Mình vẫn phải leo thêm một vài bậc thang nữa để lên tới đỉnh. Pha nói với Dan là nhường ảnh leo lên trước, nên là ảnh đang leo lên nè mấy bạn. Đây là toàn cảnh nhìn từ độ cao 99 mét so với mực nước biển. Riêng cái độ cao của ngọn hải đăng này là 26 mét và họ mất 2 năm để xây dựng xong, từ năm 1828 đến năm 1830. Đây là bác nhân viên rất là nhiệt tình giải thích cho Dan những cái kỹ thuật của ngọn đèn trong ngọn hải đăng, cách vận hành của ngọn đèn. Ngày xưa thì người ta vận hành đèn bằng dầu, nhưng mà ngày nay thì đã xài qua điện. Và cái ngọn đèn này nó rất là sáng. Bác ấy nói là đứng cách ngọn hải đăng tầm 40 km vẫn có thể thấy ngọn hải đăng này. Bác nhân viên sau khi thuyết trình xong thì chụp cho hai vợ chồng một tấm hình để lưu niệm, và sau đó thì cả hai còn được tặng cho hai cái bằng chứng nhận đã đi đến đỉnh.
Pha chưa bao giờ thấy thảm cỏ nào đẹp như thảm cỏ ở đây. Và cỏ rất là dày, thành ra khi mình ngồi lên trên cỏ thì cảm giác rất là êm ái. Và dưới ánh nắng mặt trời kia, cứ giống như là một chốn thần tiên vậy, cứ muốn ngồi đây mãi, không muốn rời đi. Dan cũng bị mê hoặc bởi cảnh thiên nhiên hùng vĩ ở đây. Ảnh cứ muốn đi xuống xa hơn nữa. Từ ngọn hải đăng nhìn qua thì mình thấy cái quán cà phê ở phía bên kia của vách đá. Không thể ngờ một cái khung cảnh vô cùng ngoạn mục như vậy. Và cuối cùng thì ta cũng đã được mãn nhãn với một bữa ăn ngay tại quán cà phê, được nhìn ra một cái view rất là đẹp như đã hằng mong ước. Thật là một nơi tuyệt vời, một ngày tuyệt vời. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video. Nhớ đăng ký kênh để ủng hộ hai vợ chồng Dan Phan nhé.